Khoa, 24 tuổi, nghề nghiệp diễn viên, dù đã trải qua 3 mối tình nhưng hiện anh chàng vẫn độc thân. Huỳnh Kim Bảo Nhi, 21 tuổi, một cô nàng năng động và cũng khá mơ mộng, đến nhà chung với hy vọng tìm được chàng bạch mã hoàng tử mà mình mơ ước. Trần Văn Nhật, 24 tuổi, nhân viên marketing, mong muốn tìm một nửa lý tưởng để có thể lập gia đình. Nguyễn Thị Phượng My, 24 tuổi, Ả Khôi Miss Áo Dài 2016, một cô nàng khá độc lập và có chính kiến. Liên Bỉnh Phát, 27 tuổi, MC, diễn viên và người mẫu ảnh duyên dáng, nhưng vẫn chưa có duyên với tình yêu. Song Ngư Phạm Chi, 24 tuổi, là một diễn viên khá quen thuộc với khán giả màn ảnh nhỏ, tài năng, xinh đẹp nhưng đường tình duyên khá lận đận. Trần Duy Đức, 25 tuổi, PT, huấn luyện viên cá nhân, người mẫu tự do, đẹp trai, quyến rũ nhưng khá là khó tính. Nguyễn Phong Linh, biên tập viên, cô MC có chất giọng truyền cảm này chưa có một mối tình vắt vai nào trong suốt 24 năm qua. Ai cũng nghĩ là Linh có người yêu cả. Linh không lý giải được chuyện đó. Em biết anh đi với Phong Linh rồi, anh bắt máy đi. Trời, em đâu có phải người dễ bỏ cuộc đâu anh. Em mà thích người là em sẽ tấn công tới cùng. Phát vẫn hướng về Nhi, Nhi lại để ý đến Nhật. Đức chuyển ấn tượng đến Ngư, còn Khoa thì dường như đang rung động với Linh. Câu chuyện tình yêu trong ngôi nhà chung vẫn còn tiếp diễn. Mời các bạn cùng theo dõi. Một lần nữa, căn nhà to lớn lại chỉ còn mỗi mình Nhi, cho đến khi... Sao không kêu ra mở cửa cho? Sao không đóng cửa? Trong buổi tối khi mà Phát quay trở lại, Nhi đang ở nhà một mình. Khoảng tầm 7 giờ hơn, Phát về một cách rất là bất ngờ. Một cái ôm của Nhi và Phát, và Phát cảm thấy rất là ấm áp. Đúng 1 gãy giờ. Sao mũi gãy mà? Sao mà sửa thành cái mũi này nè? Ủa, đúng rồi, chiều anh đi đâu vậy? Không có việc. Việc gì? Anh đi không được ngủ luôn mà. Được ngủ mà trời. Ủa, kết quả của mẹ anh sao rồi? Kết quả của mẹ anh sao rồi? Dạ anh ôm em ngủ. Kết quả của mẹ anh sao rồi? Mẹ anh đó hả? Thì chỉ là bị huyết áp thì đó giờ rồi, ngày nào không uống, lâu lâu đi khám lại thôi. Mà đó giờ anh quen mấy người rồi? Chính thức thì được 1 người, kéo dài cũng được 5-6 năm. Ý ghê vậy? Từ hồi cấp 3. Cấp 3. Sau khi broke up thì không có mối tình thứ hai chính thức, bởi vì anh không xác định là sẽ gắn kết lâu dài. Là cách đây bao lâu rồi? Chia tay cách đây bao lâu rồi? Cũng khoảng mấy năm trước, 2-3 năm mà. Ý ghê vậy? Vậy là không quen ai nữa hả? Trong 2 năm đó ở đây có rất là nhiều mối tình khác nữa, nhưng đó là những mối tình không chính thức và không sao có mới cảm gọi xúc. là không chính thức? Có nghĩa là quen trên 5 năm mới gọi là chính thức? không phải, có nghĩa là cái người đó là cái người đầu tiên, và lúc đó là anh có tình cảm và gọi là có lúc đó gọi là thương thiệt, gọi là có yêu có thương. Còn những người sau này thì không có tình cảm nhiều như vậy. Không có tình cảm sao quen? Vậy như lấp trống cái khoảng trống trong lòng thôi chứ gì. Ghê quá à. Ủa bên này em làm gì, em điều tra nè? Bên làm gì? Hả? Thì ai thuê, ai mướn? Thì buồn miệng thì hỏi thôi. Ý, không. Mới về nhà còn chưa kịp thay đồ, Nhật đã phải chờ nghe bản án mà Phát dành cho mình. Cất đầu đi, xuống đây, nói chuyện cho nghe. Nói chuyện. Nói đi. Ngồi luôn đi. Trả lời nè. Bạn có quyền giữ im lặng và những lời nói của bạn sẽ làm bằng chứng trước tòa. Cho nên giờ bạn đừng nói gì hết. Nhật là người anh em mà anh rất là tin tưởng. Bắt bàn cái gì nè, bắt bàn. Ok.
Anh rất là quý Nhật. Và Nhật cũng biết là anh đang tấn công Nhi. Ngày hôm nay Nhật dám hẹn hò riêng với Nhi gần cái khung giờ mà anh định đi leo núi với Nhi. Nói gì em sẽ giải thích. Từ từ để anh nói xong. Chính vì thế hôm nay em hẹn Nhi đi xem phim đúng không? Nói đi. Ngày mai anh sẽ hẹn em đi xem phim rồi để trả thù. Chơi. Em nhớ đó, đúng rồi. Anh sẽ hẹn mời em đi xem phim để trả thù cho món nhục nhã ngày hôm nay. Đi, lên làm bắt đầu đi. Đây. Một cách trả thù ghê rợn. Why so late? Như mọi ngày, hôm nay Đức về nhà khá trễ. Năm em ngon. Phụ gì không? Em chỉ cần anh phụ anh ra kia ngồi thôi. Mấy bạn nam anh dễ thương với em á. Anh Anh dễ thương mà. Thì giờ em phải nói ngược lại đúng. thấy là từ mấy ngày nay là chỉ có một mình anh là phụ phải em. Nhi ơi, em nghĩ sao em nói vậy? Em kêu anh làm thịt kho là anh làm cho em ăn liền luôn, mà em nói là anh Phủ phàng với anh em. phụ phàng với em. Không hiểu nữa, vậy thôi anh nấu làm gì nữa. Thôi tắt bếp anh đi lên đây. Thôi buồn quá. Áo ha, anh là dễ thương nhất. Thất vọng quá. Anh đi làm về mệt phải không? Mà em muốn ăn thì anh làm cho em ăn liền luôn. Mà em nói anh câu đó. Thất vọng quá. Thất vọng quá, bỏ không nấu nữa. Thôi lỡ nấu rồi, tại tối nay em cũng đói. Chưa, em biết là sẽ có lý do đó mà. Đang đi mới đá banh về. Em thấy chị Phong Linh rồi. Thì nè, chị Phong Linh nè. Hello. Mọi người đang trên xe, gọi em hỏi coi Anh đang điều này chứ đừng quá vậy? ai về với em rồi. Không ai hết. Sao vậy? Em vẫn đang ở nhà một mình. Đang về. Đang về nè, đang về nè. Đang về. Đang chạy. Thương mẹ bắn tim. Cháu chạy 2 bánh rồi. Em giận hết tất cả mọi người luôn. Trời ơi, thôi đừng có giận. Thôi đừng Đừng giận. Giận là mũi dài ra đó. Thôi đừng giận, để tối về mọi người dỗ nha. Nha. Kịch nói kém hoài Cho giận mọi luôn người rồi. tối về dỗ nha. Hello. Xin chào cô bé dễ thương xinh xắn. Xin chào tay mèo. Hello. Em ra khóa cửa nè. Cái bánh kem nè. Ok. Ôi, đây là quyền năng của cái bánh kem đó hả Bi? Ơi cái bánh kem nghiêng rồi đó. Nghiêng rồi như rồi. Vô đi. Bánh kem ngon lắm. Cái bánh kem. Yeah. Thích bánh kem hả? Thích bánh kem hả? Đi vào đi kiếm nó đây. Hello. Sao vậy? Cái bánh kem cho cả gia đình đó. Hello. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bữa tối đã đến, không khí ngôi nhà chung thật vui vẻ dù chưa đủ thành viên. Bỗng nhiên Bi lại bất chợt biến thành một điều tra viên. Mà lâu lâu mình phải nhấn vậy cặp đôi bí ẩn cái. Rồi xong mình đi vô mình kiếm nước mình uống. Trốn kỹ lắm nha cặp đôi bí ẩn. Trốn kỹ lắm nha. Tôi biết ai rồi. Diễn viên diễn. Cô đúng không? Cô đúng không? Cô đúng không? Giật mình. Chẳng lẽ giật mình thiệt sao? À, thì ra người ta nói là có tật giật mình. Đúng rồi. Tao tán mày. Theo suy nghĩ của Shinichi Kodo thì cái sự xuất hiện của cô và sự vắng mặt của ông Phát có sự trùng hợp với nhau. Hai người đi chung về chung. Tôi chưa có nghe mùi ông Phát thôi. Đi chung về chung, người đấm người xoa. Ai da. Kìa người ta đâu rồi kìa, người ta ai da kìa. Trời ơi, vậy mà Mi định ngày mai ngồi với Bi. Đồ đá chân vậy rồi. Kỳ quá à. Đã lộn chân anh Phát rồi. Ê, vậy thấy đau đầu. Tôi nghĩ rồi.
đánh lạc hướng chứ. Lạc rồi. Lạc rồi. Lạc trôi dưới bầu trời. Cười hoài hay là người bí ẩn hả? Xin lỗi nha, chứ người bí ẩn người ta phân tích tâm lý rồi lắm á. Cái người nào mà được nghi thế thì người đó đang... Em nói anh biết em nghi ai không? Em nghi My. My ai? My với Đức. Một người dạy tập gym, một người mới tập gym vậy. Anh nói thiệt nha, anh không nghĩ được ai là người bí ẩn luôn á. Em thề với anh luôn, em chưa nghĩ ra luôn, em không bận tâm với nó luôn, anh tin không? Bận tâm làm chi? Bận tâm làm gì? Mình chơi vui thôi. Cứ để cho người ta được chuyến du lịch đi. Đúng rồi. Mình nói cho vui thôi chứ không. Người ta mà đi với du lịch đó chắc người ta vui lắm mà ta lừa gạt người ta đi chơi được. Mình nói cho vui thôi chứ thật sự em biết người nam là ai là Nhật chắc luôn. Em biết người nữ là ai luôn. Nữa. Em nói với kẻ biết làm sao? Anh mình đi bộ nhưng mà Family Mart mua thuốc chống muỗi đi. Theo lời rủ rê của Nhi, Phát đã hộ tống cô nàng ra cửa hàng. Nói nghe nãy mấy bạn phân tích em có nghĩ anh là người bí mật không? Có không? Có. Em có nghĩ hả? Bạn nghĩ hả? Không ban đầu em nghĩ là anh Nhật, tại vì nói sao Bạn ta? nào nghĩ là Nhật đúng không? Sau khi nghe phân tích lại nghĩ là anh. Không, bây giờ em vẫn nghĩ là anh Nhật hết chứ. Nhưng mà nghĩ thêm anh thôi. Chứ không phải là chuyện của anh đâu. Bây giờ nói nghe nè. Bây giờ nếu anh khẳng định anh không phải là người bí mật thì em có tin không? Em. Có tin không? Em. Không tin. Vậy anh làm sao mới tin? Làm sao ta? Không biết nữa. Nhưng mà thật sự thì cái vấn đề đó với em cũng không có quan trọng. Tại vì theo tiêu chí của em khi mà em quyết định tham gia chương trình này á thì là sẽ tìm cho mình người phù hợp nhất, chứ không phải là vô đây để chơi đâu. Chứ không phải là vô đây để phá anh ta hả? Không. Thì từ cái lúc đầu tiên thì em cũng có ấn tượng với anh mà. Tại vì em cũng biết là nếu như mà con gái không phải là người chủ động thì... Ơi quên, lộn. Nếu như con trai không phải là người chủ động thì thà mình bỏ lỡ còn hơn. Bữa giờ anh có chủ động không? Có mà. Vậy là anh may mắn ha. Anh Phát. Ủa anh có tìm thấy không? Nè, cái chuyện nó không có kết quả thì anh sẽ không bắt đầu từ lúc ban đầu. Nó sẽ mất thời gian. Vậy tại sao anh nghĩ anh lại có kết quả với em? Thì đó, bây giờ anh chia sẻ với em nè. Nếu như đặt trường hợp nha, em là một cặp đôi bí ẩn, anh cũng chả khe. Anh cũng chả khe. Tại vì anh chỉ biết là cảm xúc bây giờ là ok trong 4 người. Từ ngày đầu tiên là anh nhắm tới Nhi đúng không? Thì anh sẽ muốn tiếp cận với em. Trừ tới ngày cuối cùng em là một cặp đôi bí ẩn, ok thì anh sẵn sàng fail. Thì 3 người kia tại vì anh không có cảm xúc làm sao anh hẹn hò giờ, đúng không? Vậy lúc ngày đầu tiên gặp em có cảm xúc gì? Lúc đầu tiên anh cảm thấy thích cô bé này, giờ muốn hẹn hò với cô này. Cho nên đó là lý do mà tại sao trong mấy ngày hôm nay anh không phải là người ta nói là vô đây mình phải mở lòng đúng không? Đúng là mở lòng thiệt. Nhưng mà mình đó, ban đầu anh đã mở lòng rồi thì anh mở lòng với em rồi, nên anh sẽ không mở lòng với người khác nữa. Và nếu như em là cặp đôi bí ẩn thì ok. Cái cuối cùng có nghĩa là thì mình cũng đã tôn trọng cái cảm xúc của mình rồi, em hiểu không? Chứ mình không thể nào mà mình cảm thấy là mình không có cái cảm giác với cái cô đó mà mình lại đi hẹn hò với cổ làm cái gì. Hoặc là mình chỉ có cái tình bạn thôi, ok, family. Cho nên anh đang hy vọng em không phải là cặp đôi bí ẩn. Nếu như trường hợp xấu nhất, cái mục tiêu của Phát đã nhắm đến là cặp đôi bí ẩn, thì Phát cũng vẫn gọi là ok, tôi fail bởi vì tôi có cảm xúc với bạn nhưng bạn lại là cặp đôi bí ẩn. Thì Phát cũng không hối tiếc bởi vì không hẹn hò với 3 người kia. Tại vì biết tại sao? Cảm xúc của mình không cho phép. Lúc đó thì mình không có cảm xúc với họ thì làm sao mình có thể hẹn hò được. Cho nên là Phát sẽ không hối tiếc cái việc là ok mình sẽ không hẹn hò với cô này, không hẹn hò với cô kia. Để rồi luyến tiếc thì Phát không có chuyện đó.
những chị còn lại chủ động muốn hẹn hò với anh Phát thì anh Phát từ chối, bởi vì anh Phát muốn toàn tâm toàn ý dành cái thời gian đó cho mình, và điều đó làm mình rất là vui. Và mình cũng không muốn phụ cái tình cảm đó của anh Phát, cho nên mình sẽ cố gắng cân bằng cái tình cảm của anh Phát dành cho mình. Theo lời đề nghị của Song Ngư, đêm nay các thành viên ngôi nhà chung có một buổi nói chuyện đặc biệt. Hôm nay Ngư có một cái lý do rất là quan trọng muốn nói với mọi người. Nói đi. Trời ơi, đừng nhát. Cảm xúc dâng trào. Đây là ngày hôm nay em có một cái lý do khác muốn thông báo với mọi người. Ngày hôm nay em có một cái chuyện bất ngờ xảy ra. Đó chính là người yêu cũ liên lạc lại với em và cầu hôn em. Không, đó chỉ là chuyện xảy ra đâu. Tiếp theo, mọi người đang chờ bước tiếp theo đó. Không, nếu mà người yêu cũ mà quay lại cầu hôn với em có nghĩa là họ nhận thấy được cái gì đó họ đã đánh rơi. Với chị. Họ cần em tiếp. Nhưng mà quan trọng thôi Bi chia sẻ thôi, thì khi mà bản thân Bi bây giờ Bi nhận được cái lời chia sẻ này của Ngư, như là có một người thằng gái cũ mà nói với mình là y như vậy luôn á, mình cũng kiểu mà mình bàng hoàng luôn á. Để Ok. Ngư chia sẻ tiếp. Để Ngư chia sẻ Ok. tiếp. Nhưng mà cái quan trọng là nếu mà người ta đánh rơi rồi, bây giờ người ta đi tìm lại, thì em có chấp nhận cho người ta tìm lại hay không? Đó là cái điều mà em đang phải suy nghĩ kỹ và em đang cân nhắc, và lúc này em đang rất là rối về cái việc đó. Em đã chuẩn bị một Song Ngư mới, một cuộc sống mới và mọi thứ cảm xúc mới cho con người mới của em. Và bây giờ cái cũ nó tìm về em bất ngờ và chưa chuẩn bị tâm lý. Nhưng thật ra đó là cái lý do em xuất hiện ở đây, bởi vì em muốn quên người cũ và muốn trở nên mới. Tất cả quyết định thì đều là Ngư quyết định thôi. Ngư sẽ tự so sánh được và tự cân đo đong đếm được là có nên như vậy hay không. Cho nên là ai mà đang có kế hoạch thì liền lát nữa. Nhưng mà đã xác hết câu chuyện chưa, hay là chỉ mới có mở đầu thôi? Ngư chưa có thời gian đủ để mà suy nghĩ về cái quyết định đó. Thì bây giờ mình cứ vui đi, cái gì đến thôi chứ. Nhưng mà thật sự Ngư rất là muốn quên những cái gì đã qua. Ngư rất là muốn chân thành với mọi người. Đó là lý do tại sao Ngư chia sẻ điều này với mọi người. Cái điều mà em không ngờ được là những cái cũ nó tìm về, và những cái mà mình muốn quên đi thì nó lại xuất hiện trước mặt. Chị muốn chia sẻ với mọi người là lúc này em không có tâm trí và kiểu không có đã bị giống như là bị hoang mang và bị bối rối vì cái điều vừa rồi xảy ra với em. Và lúc này Ngư có thể nói là cái quyết định cuối cùng vẫn là ở Ngư, nhưng mà Ngư rất là cần cái lời khuyên của mọi người. Ngư rất là cần nghe hoặc là sự chia sẻ gì đó của mọi người. Tại vì Ngư cảm giác là Ngư đối diện với cái điều này một mình quá lâu rồi. Ngư cảm giác là Ngư phải gồng cái việc này một mình quá lâu rồi. Và ngày hôm nay khi mà có thể nói ra được với rất là nhiều người như vậy, Ngư cảm thấy được an ủi và Ngư cảm thấy mình không có một mình như trước đây nữa. Ngư hiểu mọi người luôn tôn trọng quyết định của Ngư và Ngư biết Ngư sẽ là người quyết định cuối cùng, nhưng thật sự giống như là Ngư muốn nghe được những cái lời khuyên từ những người anh em của mình. Mới gặp nhau 3 ngày, có biết người yêu cũ Ngư là ai đâu. Có đều là cách đây 2 năm, chuyện cũng cũ rồi. Nhưng mà thôi cứ cho em hỏi. Mọi người hay đồn á, là anh Lincoln mùa 2 á, là người yêu của Ngư.
Nếu vậy thì bây giờ cũng hỏi luôn là Có phải ảnh không? em cảm giác là không phải ảnh, nhưng mà cứ hỏi để xác định cho kỹ trước là có phải ảnh không. Không phải Lincoln. May quá. May quá. Ngư không muốn phụ nữ của bọn mình phải chịu những cái điều này từ phía nam giới. Ngư rất là tôn cao chế độ nữ quyền. Và tại sao phụ nữ lúc nào cũng phải chịu những cái điều này ở phía nam giới? Đó là một trong những điều mà nó ngăn cản Ngư trở lại với người yêu cũ. Ngư không muốn lúc nào cũng tha thứ. Ngư không muốn lúc nào cũng cho cơ hội, bởi vì những cơ hội đó nó đã có rồi. Những cơ hội đó Ngư đã cố rồi. Và kiểu đối với đàn ông, phụ nữ sai lầm một lần họ sẽ không quan tâm nữa. Nhưng tại sao đối với phụ nữ, đàn ông sai lầm một lần, 2 lần, 3 lần, thậm chí rất là nhiều lần, họ vẫn có thể bỏ qua được. Đó là một điều Ngư không muốn chấp nhận ở cá tính đó của người phụ nữ. Và tới lúc này Ngư đặt cho mình một câu hỏi là cái việc mà mình muốn bên cạnh người yêu của mình nhiều hơn, hay là việc mình muốn thể hiện cái ý chí nữ quyền nhiều hơn. Bởi vì Ngư muốn thay đổi cái tư tưởng đó, Ngư muốn thay đổi cái tư duy đó. Và Ngư đang tự đấu tranh với bản thân của mình vì cái quyết định này. Đức thì cũng đã từng trải qua 2 mối tình rồi, Đức cũng rất là hiểu. Người phụ nữ khi mà sinh ra á, nói đây cũng chia sẻ luôn, khi mà sinh ra là một người phụ nữ thì họ đã rất là thiệt thòi rồi. Nên là đàn ông tụi mình đó, nên là cố gắng làm sao để cho người phụ nữ của mình để quên đi cái thiệt thòi đó. Nên là từ khi mà Đức bắt đầu biết yêu đến giờ, Đức luôn suy nghĩ là khi mà đã yêu ai, Đức sẽ luôn luôn là có cảm giác là họ đã luôn luôn thiệt thòi rồi, nên là chắc chắn mình không thể để họ bị tổn thương hay là một vấn đề nào đó nữa. Một câu mà Đức đã từng đọc được trên sách rất là hay là người phụ nữ mà mình yêu rơi nước mắt thì không cần biết việc đó là như thế nào, nhưng mà chắc chắn mình là người sai. Chắc chắn mình là người sai. Mình rất là vui khi mà thấy Ngư cởi mở như vậy, mở lòng ra với tất cả mọi người. Có thể hiểu, các bạn có thể hiểu là khi mà một người mà họ mở lòng với mình thì chắc chắn mình sẽ rất là cảm tình với người ta. Và đặc biệt là mình sẵn sàng tiếp đón cái tình cảm đó, và chắc chắn khi mà mình gặp vấn đề gì mình sẽ tìm cái người đó, mình sẽ chia sẻ lại. Đó là một cái sự chân lý mà ngày hôm nay mình mới nhận ra được. Khi mà người ta chia sẻ với mình thì chắc chắn mình thấy cái sự thật lòng của người ta và mình muốn chia sẻ lại. Đó là cái sự kết nối. Đến ngày hôm nay thì tình cảm của mình hướng về Song Ngư. Thực sự thấy Song Ngư rất là, tuy cô bé này lần đầu tiên gặp thì mình thấy cũng kiểu bốc đồng, không có sẵn sàng cởi mở. Nhưng mà qua ngày hôm nay thì mình thấy cô nàng này là một người có thể sẵn sàng chia sẻ tất cả. Cố gắng nha. Cố gắng. Cố gắng. 1, 2, 3. Yeah. Tới phần 2 để em chia sẻ thánh tình FA, chia sẻ Chưa trải qua một mối tình nào hết, chia sẻ xem nào. đây. Thực ra là tại sao em gọi em là thánh tình, tại vì em nói thật luôn là dù em chưa có mối tình nào nhưng em là người đưa ra lời khuyên cực tốt. Người ta lúc mà người ta hỏi em là có nên quay trở lại với người yêu cũ hay không á, thì có nên yêu lại tình cũ hay không á, câu trả lời mà em luôn đưa ra là thực ra nó không gọi là yêu lại người cũ hoặc là quay lại với tình cũ. Tại vì xét về khoảng thời gian á, lúc đó mình thay đổi, người ta cũng thay đổi, hai người đã là hai con người mới hơn cái giai đoạn đó rồi. Vậy gọi là bắt đầu mối tình mới, chứ tại sao lại gọi là quay lại người yêu cũ? Đúng rồi. Cho nên là với bản thân Ngư á, Linh nghĩ là đối với Ngư bây giờ nha, người yêu cũ hay là một trong 4 chàng trai ở đây hay là những người khác sau khi chương trình kết thúc, cơ hội là ngang nhau. Cho nên bây giờ có thể là mình bị bất ngờ, mình có tình cảm, nhưng mà hy vọng là những ngày sắp tới trong nhà chung á,
một tuần này sẽ là một tuần mà Ngư cần phải đóng cửa cái đó lại, đừng suy nghĩ về điều đó nữa. Mình đây là 50% bị mất của người đó nè, là mình cho những 4 người này nhiều cơ hội hơn đi. Rồi sau đó, sau khi chương trình này kết thúc, mình xem thử lúc đó mình đã tạo cơ hội cho những người mới như thế nào, và lúc đó mình hãy suy nghĩ. Và thực ra tại sao lại có suy nghĩ là người cũ tốt hơn những người mới? Tại vì người ta đã hiểu mình rồi, người ta đã có một khoảng thời gian với mình, nên người ta đã có quá nhiều lợi thế rồi. Đoạn đường 100 mét người ta đã đi được 70 mét rồi. Không thể nào mà chấp một người bắt đầu từ vạch xuất phát với một người bắt đầu từ cái vạch 70 mét đó chạy đua về đích được. Không có cùng điểm xuất phát. Cho nên mình đừng có lúc nào cũng phải vấn vương, đừng có nghĩ là sao người mới không hiểu mình bằng người cũ, sao người mới lại không có hiểu mình, không có hành động đó, như vậy là không được. Mình cảm thấy không được là không đúng. Mình phải cho người ta cái cơ hội để hiểu mình nữa. Cho nên nếu bây giờ mà có suy nghĩ về việc là không, mình tiếc lắm, mình là người đã đi rồi, bây giờ người ta muốn níu mà mình chờ cái níu này lâu lắm rồi, là không đúng, là thiệt thòi với những người mới. Cho nên là ít nhất trong những ngày tới trong chương trình này, bít cửa đi, bít cửa với tình cũ luôn đi. Bây giờ là chỉ có cửa cho người mới thôi. Em đang rất là nhớ người cũ và nhớ những kỷ niệm. Và em không hiểu tại sao tất cả những cái nỗi buồn và những cái tổn thương nó đã qua rồi, nhưng mà em vẫn còn nhớ người đó. Người cần một người lý trí nha Linh Kinh. Một người lý trí và một người có suy nghĩ của đàn ông, với những kinh nghiệm và những cái cách nghĩ của đàn ông, biết cái điều nào là tốt cho mình. Bởi vì những lúc mà người bị lạc lối, những lúc mà người bị cảm xúc, người cần một người lý trí để mà giúp mình nhìn nhận rõ vấn đề là gì. Khoa vẫn dành ấn tượng với Phong Linh. Phát vẫn hướng về Nhi và ngày càng tỏ rõ tình cảm với bé Út. Đức càng dành tình cảm cho Song Ngư nhiều hơn khi nghe những chia sẻ từ tận đáy lòng của cô. Nhưng liệu Song Ngư có sẵn sàng đón nhận tình cảm mới khi chuyện cũ bất chợt ập đến? Đâu là lối thoát cho Ngư trong câu chuyện này? Tình cảm của các bạn trẻ rồi sẽ đi về đâu? Mời quý khán giả đón xem tập tiếp theo. Em không muốn cảm xúc của em bị người đó chi phối nữa. Khi mà trong một cái mối tình, em sẽ 100% hết mình với cái mối tình đó. Em nghĩ chắc em không phải là tuyết người anh Đức sẽ thích đâu. Em biết người của anh Đức là gì? Em không biết, là tuyết người của anh mà. Thì tới cuối chương trình mọi người cũng biết em với anh là cặp đôi thôi. Muốn về Nãy giờ em ở nhà đợi. Thì mai đi đâu ta? đi khách sạn. Nếu mà chuẩn bị lẹ nha, 1 giờ là em học xong.